Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi không dám lướt vòng kết nối bạn bè nữa, bởi vì vòng kết nối bạn bè WeChat của tôi có thể trải lông cho những con vật cưng mới gần đó. 3 ngày trước vòng kết nối WeChat của tôi, thêm một model hàng đầu có tên là Pet Tân Vũ. Người ta nói rằng nó có thể được lướt cho các sinh viên năm nhất của vật nuôi. Tôi là một người cực kỳ không có sức đề kháng với thú cưng. Người mạnh không tự giác đâu. Lên tiếng nói của thú cưng gần đó, tôi gần như không cười thành tiếng. Nhà tôi, tòa nhà này có 11 tầng, một hộ. Hiện tại chỉ có 2 gia đình nuôi thú cưng. Một là cặp đôi nuôi búp bê trên lầu, người còn lại là nhà tôi. Không ngờ hai vợ chồng trên lầu tình cảm tốt như vậy. Người đàn ông này còn lừa dối. Tôi tiếp tục lướt vòng kết nối bạn bè. Mấy cái dưới đây làm cho trái tim tôi run lên. Đây có phải là tiếng nói của con chó nhà tôi không? Đúng vậy, nhà tôi có 2 con chó. Gần đây bạn trai tôi đi công tác không có ở nhà. Nếu ngôn ngữ trái tim của thú cưng là thật, vậy Mai Hoa chắc chắn là trái tim của con búp bê nhỏ trên lầu. Nhưng tôi nghĩ hai vợ chồng trên lầu tình cảm tốt như vậy, chủ nhân nam làm sao có thể lừa dối. Kết quả tối qua khi tôi xuống nhà để đổ rác, gặp người đàn ông trên lầu trong thang máy. Bên cạnh hắn còn có một người phụ nữ lạ mặt. Cửa thang máy mở ra, tôi thấy hai người họ vội vàng tách ra. Người đàn ông vẫn còn một vết son trên mặt. Vì vậy, người đàn ông của ngôi nhà búp bê trên lầu chắc là thật sự lừa dối rồi. Điều này cũng cho thấy thú cưng Tân Vũ là thật. Nhưng tôi lại lập tức cảm thấy cả người đều bất an. Không có lý do, bởi vì tôi vẫn còn trong cửu hàng thú qua mấy con vật cưng mới sinh khác. Tôi nghi ngờ con chó của tôi đang cố giết tôi. Khi nào bố đến đón tôi? Tôi không thể chờ đợi, muốn cắn đứt cổ họng người phụ nữ đó. Chạy đi! Có người xấu đang đến. Bố quay lại cứu mẹ đi. Nào tôi, tự chủ nhớ lại mấy tháng trước, người phụ nữ xảy ra gần khu phố của chúng tôi. Đá vụn. Nghe nói khi cảnh sát đến hiện trường thì toàn là một mớ hỗn độn. Ngay cả ruột của xác chết cũng bị xé toạc. Thời gian xảy ra án mạng đều là đêm mưa. Sau khi bị mưa lớn cuốn trôi, có rất ít thông tin có thể thu thập được. Phía trên phái thêm cảnh sát truy đuổi mạnh mẽ, nhưng kẻ giết người vẫn chưa bị đưa ra công lý. Xung quanh còn có người bắt đầu đồn, nói nạn nhân chắc chắn đã làm chuyện xấu để quỷ hại mạng. Còn có người suy đoán kẻ giết người đều là bị hãm hiếp trước giết. Nhưng tại sao tất cả những người chết đều là con gái? Nghĩ đến đây, tôi chỉ cảm thấy tê da đầu. Cảm giác nhiệt độ trong nhà đều lạnh mấy bước. Trái tim tôi run rẩy. Đậu Đậu là bạn thân Tào Lỗi, gửi cho tôi 3 tháng trước. Và cũng là ngày đó, bạn trai tôi mang về từ bên ngoài. Đồ Đồ và Đậu Đậu, cả hai đều tặng cho tôi trong cùng một ngày. Tôi quen biết Tào Lỗi khoảng 2 năm rồi. Lúc đó hắn không còn cách nào khác, bị chủ nhà đuổi ra ngoài, chưa tìm được việc làm. Hắn không một xu dính túi, chỉ có thể học người khác nhờ giúp đỡ trên mạng. Tôi tình cờ đọc được bài đăng của cô ấy. Thương cô ấy, không dễ để một cô gái làm việc một mình trong thành phố. Thế là động lòng, cứ để hắn ở nhà tôi một thời gian. Sau này tôi và Lý Trị yêu nhau, hắn cũng rất tự giác chuyển ra ngoài. Tào Lỗi bây giờ cũng không tệ. Hơn nữa, tôi đã từng giúp cô ấy như vậy, nhưng không thể là Tào Lỗi muốn hại tôi được. Tôi trông giống Đậu Đậu, đang tựa vào chuồng chó tôi mua cho nó, nhìn chằm chằm vào tôi không chớp mắt. Ánh mắt hắn vô hại, rất thông minh, nhưng tôi biết nó là một con chó có chỉ số thông minh cao. Nó có thể là giả vờ bệnh. Còn lại là Đậu Đậu, là do bạn trai tôi Lý Trì tặng. Thời gian tôi ở với Lý Trì không lâu, nhưng anh ấy đối xử với tôi rất tốt. Hai chúng tôi cũng rất hợp nhau, giống như số phận vậy. Tháng sau chuẩn bị đi lấy giấy phép rồi. Tôi nhìn chằm chằm vào Đậu Đậu. Nó lúc này đang hơi say mê ăn thanh xương bò nó tìm thấy, cho đến khi chơi chán, để lộ răng nanh sắc nhọn, cắn mạnh thức ăn trước mặt. Dưới sức cắn mạnh mẽ của nó, nhấp vào, xương bò bị gãy. Tôi run rẩy. Tôi có cảm giác cái nó cắn không phải là xương bò, đó là cổ họng dài của tôi. Nhìn hai con chó này, tôi không thể ngồi yên được nữa. Gia đình này không thể ở lại một giây. Tôi định ra ngoài tìm một quán cà phê ngồi một lát, chờ Lý Trì về rồi nói sau. Tôi thừa dịp hai con chó không phát hiện, từ từ từng bước di chuyển về phía cửa. Tôi nắm tay cầm cửa, chỉ cần vặn một chút, tôi có thể mở cửa ra. Giờ khắc này, cửa nhà tôi bị người ta gõ từ bên ngoài. Tim tôi đập thình thịch. Sau khi sợ hãi, lùi lại vài bước, Đậu Đậu và Đồ Đồ đồng thời ngẩng đầu nhìn chằm chằm vào tôi. Tiếng gõ cửa cứ vang lên. Bên ngoài có tiếng đàn ông trầm thấp. Xin chào, có ai không? Tôi nghe nói bạn đã nuôi 2 con chó 3 tháng trước. Tôi muốn xem có phải con tôi bị mất không. Có thể mở cửa không? Tôi nín thở, sợ người ngoài cửa nghe được động tĩnh trong nhà. Trong khi đó, điện thoại của tôi sáng rồi. Ngôn ngữ trái tim thú cưng đã được cập nhật. Hình như tôi ngửi thấy mùi của bố. Mẹ. Người gõ cửa là người xấu, có mùi máu. Đừng mở cửa. Trái tim tôi đập thình thịch.
Kẻ sát nhân vụ án xác chết tìm đến cửa rồi. Tôi dán mắt vào mắt mèo. Hành lang tương ứng bên ngoài mắt mèo. Lúc này tất cả đều là sơn đen. Trong lòng tôi nghi ngờ, có lẽ mắt mèo bị hỏng rồi. Tại sao tôi không thấy gì cả? Ngay sau đó có ánh sáng lóe lên. Tôi có thể nhìn thấy một lần nữa. Tiếng gõ cửa ngừng lại. Sau 5 phút, tôi nghe thấy giọng nói của bạn thân Tào Lỗi. Là tôi, mở cửa. Qua mắt mèo, tôi thấy người đến của thật là bạn thân Tào Lỗi. Người đàn ông đó đã biến mất. Cô ấy phàn nàn qua cửa. Bạn đang làm gì vậy? Chậm chết tôi rồi. Mở cửa ra, bên ngoài trời mưa. Quần áo của tôi ướt hết rồi. Tôi nghĩ lại, kể từ khi người đàn ông đến nhà đòi chó là kẻ giết người trong vụ án xác chết, vậy nói rõ Tào Lỗi hẳn là không có vấn đề gì. Tôi đẩy cửa ra một khe nhỏ, đưa tay kéo Tào Lỗi vào trong nhà. Tào Lỗi trong tay xách một cái túi to lớn đi vào cửa. Nhìn từ bên ngoài, không biết bên trong có gì. Sau khi hắn vào cửa, tôi để túi bên cạnh ghế sofa. Nổi da gà trên cánh tay nói với tôi. Bạn không biết, vừa rồi thật sự làm tôi sợ chết khiếp. Tôi vừa đi lên từ lối đi an toàn, sau đó có một người đàn ông đứng cạnh hành lang nhà bạn. Ngồi xổm ở đó chơi điện thoại di động, hắn đeo khẩu trang màu đen. Tôi không nhìn rõ mặt hắn. Hắn cứ nhìn chằm chằm vào tôi, chỉ là cái nhìn từ trên xuống dưới thôi. Giống như cái gì vậy? Thật sự kỳ lạ. Nguyệt Nguyệt, bạn nói anh ta không phải là bệnh tâm thần phải không? Nghe bạn thân Tào Lỗi nói xong, tôi tự hỏi tại sao bạn không đi lên thang máy. Cầu thang này của chúng tôi thường không ai đi. Tào Lỗi có chút ngạc nhiên, bạn không biết. Thang máy của tôi bị hỏng à? Tôi đã không ra ngoài cả ngày. Tôi thậm chí còn không nhận thấy điều này. Tôi lấy điện thoại ra mở khu nhà. Chắc chắn rồi, bên trong có tin tức hàng đầu mới nhất, các chủ sở hữu. Bởi vì thang máy bị hư hỏng, hiện đang được bảo trì. Thang máy sẽ ngừng hoạt động cho đến 6 giờ sáng mai. Percy sẽ mất điện trong 1 giờ lúc 8 giờ tối nay. Xin vui lòng thông cảm cho sự bất tiện này. Tôi mắng một câu khu phố này. Sao không phải là mất điện hay là sửa chữa? Dự báo thời tiết nói buổi tối còn mưa to đây. Tôi phải nói với Lý Trì trước, bảo anh ấy về nhà an toàn. Tào Lỗi đưa tay ra liền nhấn điện thoại di động của tôi, một mặt rồi dám nói với tôi. Nguyệt Nguyệt, tôi có chuyện muốn nói với bạn. Tốt nhất bạn nên chuẩn bị tâm lý. Tôi rời mắt khỏi điện thoại, nhìn cô ta. Hắn cắn môi, cuối cùng cũng nói bạn trai của bạn có vấn đề. Không cần nghĩ, tôi cũng biết, bây giờ mặt tôi chắc rất xấu. Có chuyện gì vậy? Bạn đã thấy hắn lừa dối. Tào Lỗi lắc đầu, không tệ hơn thế này đâu. Tào Lỗi lặng lẽ đến gần tai tôi, dùng giọng nói sợ người khác nghe thấy nói gần đây. Bạn của một người bạn của tôi đã liên lạc với tôi. Hắn là cảnh sát, chịu trách nhiệm về vụ án. Tôi đã tự hỏi tại sao anh ta lại gọi cho tôi. Và bạn biết anh ta nói gì không? Tôi đang vội. Lúc này bạn đừng có dài dòng nữa. Nói đi. Tào Lỗi lúc này mới tiếp tục nói. Hắn biết tôi sống ở đây, vừa gọi đến, hỏi khu phố của chúng tôi 3 tháng trước có ai nhận nuôi chó lớn không? Trong số đó có thể sẽ có vụ án phân xác cách đây một thời gian. Con chó mà hung thủ nuôi dưỡng, theo anh ta, thi thể họ tìm thấy cho đến nay, tất cả đều có dấu vết bị chó cắn. Tôi đã hỏi tất cả các nhóm bất động sản trong khu vực của chúng tôi, lại liên lạc với mọi người xung quanh tôi. Họ nói chưa từng nuôi chó. Nhưng tôi chợt nghĩ, Đồ Đồ không phải là 3 tháng trước bị Lý Trì mang theo về nhà à? Bạn có nhớ không? Khi Đồ Đồ vừa đến nhà bạn, đã hỏi tôi tại sao con chó lông vàng này chỉ ăn thịt sống. Mặt tôi trắng bệch. Tôi nhớ ra rồi. Khi Đồ Đồ vừa về đến nhà, thức ăn cho chó không ăn gì cả, thậm chí còn cắn cả đậu đậu nữa. Tôi bất đắc dĩ nói với Lý Trì, nếu thật sự không được, cứ đưa nó cho người khác đi. Lý Trì nói giao cho anh ta xử lý. Hắn mang Đồ Đồ vào phòng. Một người một con chó ở bên trong một chút. Khi Đồ Đồ ra khỏi căn phòng đó vào buổi trưa, nó giống như một con chó bình thường ăn mọi thứ, cũng sẽ không chủ động tấn công đậu đậu. Tào Lỗi cảnh giác nhìn Đồ Đồ. Nguyệt Nguyệt, bạn không thể. Lý Trì muốn hại tôi sao? Tôi bật cười. Lỗi. Bạn đang đùa tôi à? Tôi và Lý Trì sẽ kết hôn vào tháng tới. Cỏ. Âm thanh to hơn nhiều. Làm sao tôi có thể dùng thế giới rộng lớn như vậy để dỗ dành bạn? Nói dối bạn có lợi gì cho tôi? Tôi hỏi bạn của bạn, hắn có nói là giống chó gì không? Tào Lỗi lắc đầu. Hắn không nói. Nếu anh ấy không để tôi giúp anh ấy chú ý đến những con chó cỡ trung bình, có lẽ sẽ không nói cho tôi biết chuyện này. Chuyện này chắc họ sẽ giữ bí mật. Thật trùng hợp, 3 tháng trước, cộng đồng của chúng ta ngoại trừ bạn, không ai từng nhận nuôi những cỡ chó vừa và lớn khác, nên tôi nói chó bạn có vấn đề. Tôi lại nhớ đến người đàn ông ở hành lang. Tâm trí ổn định nói với Tào Lỗi, tôi không nghĩ là Lý Trì. Tôi không giấu đâu,
Bạn vừa gặp người đàn ông đó ở hành lang. Trước khi bạn đến, hắn đến nhà và nói muốn cảm ơn tôi vì đã nuôi con chó của hắn. Tôi quá sợ nên không mở cửa. Bạn nói đi, liệu anh ta có phải là kẻ giết người trong vụ án phân xác đó không? Tào Lỗi rõ ràng có chút sợ hãi. Đừng làm tôi sợ nữa, tôi vừa đi ngang qua anh ta. Có thể là bạn chỉ tìm người theo dõi bạn. Anh ấy có cho bạn biết đồ mua ở đâu không? Nếu không, làm sao người đó biết địa chỉ nhà bạn ở đâu? Nguyệt Nguyệt, đừng có ngốc. Nhà bạn chỉ có mình bạn thôi. Số tiền bố mẹ để lại cho bạn, đủ người bình thường cả đời cũng không tiêu hết. Tôi sợ sau khi bạn nhận được giấy phép với Lý Trì, nếu có chuyện gì xảy ra, hắn thỏa thuận là ăn hết tài khoản. Nghe cô ta nói, tôi cảm thấy lạnh từ đốt sống đuôi lao thẳng vào đầu. Mặc dù lời của Tào Lỗi hơi khó nghe, nhưng đó là sự thật. Hắn rút điện thoại ra. Tôi sẽ gọi cảnh sát đó ngay bây giờ. Bảo anh ta đến nhà và đưa đồ đi vài ngày trước. Chờ anh ta tìm ra. Nếu không, hãy gửi lại đồ. Bạn nghĩ sao? Cho dù không phải là bỏ việc, người muốn chó cũng không có lý do gì để đến tìm bạn nữa. Tôi gật đầu. Nếu có ai có thể đến nhà giúp tôi xử lý, điều đó không thể tốt hơn.